Chào mừng cả nhà cùng quay trở lại với Panda Food TV. Vậy là tháng 10 đã về rồi, thoang thoảng trong khí trời sang thu, phảng phất mùi hoa sữa dịu nhẹ thoảng khắp các con đường ngõ nhỏ của Hà Nội. Đâu đó ở Đà Lạt lại chuẩn bị chuyển mình trong mùa dã quỳ nở rộ. Mùa đẹp nhất trong năm đã đến, vậy nên Mai Bếp xin giới thiệu cùng cả nhà mâm cơm giản đơn với các món được chế biến từ lá hẹ. Cây rau hẹ còn được người dân một số nơi gọi là cửu thái, khởi dương thảo. Đây là một loại rau gia vị thường được sử dụng trong chế biến một số món ăn. Bên cạnh đó, cây hẹ còn được biết đến là một vị thuốc đông y để chữa bệnh. Cây lá hẹ là một loại thực phẩm giàu chất dinh dưỡng. Lá hẹ chứa ít calo nhưng lại có nhiều chất dinh dưỡng có lợi như là vitamin, khoáng chất và chất chống oxy hóa. Tốt cho giấc ngủ, giúp cải thiện tâm trạng, hỗ trợ phòng chống ung thư, cung cấp một lượng vitamin K dồi dào cho cơ thể, giúp thải độc cơ thể, hỗ trợ cho hoạt động tiêu hóa, cải thiện tình trạng chán ăn, tốt cho sức khỏe. Đây là mớ rau hẹ nhà trồng, thân lá gặng nhỏ hơn nhưng rất giòn ngọt và thơm ngon. Nay sẽ cùng vào bếp để chế biến mâm cơm siêu đơn giản nhanh gọn với 3 món: trứng chiên lá hẹ, canh hẹ nấu trứng và giá đỗ xào hẹ nhé cả nhà. Đầu tiên thì mình sẽ rửa sạch hẹ và rau giá đỗ. Rau đã ráo nước thì mình sẽ tiến hành sơ chế. Hẹ rán cùng với trứng thì mình sẽ thái nhỏ. Dùng xào với giá đỗ thì mình sẽ thái khúc bằng 2 đốt ngón tay vừa ăn hoặc tùy theo khẩu vị mỗi gia đình. Hẹ nấu canh thì mình thái khúc bằng 1 đốt ngón tay. Vậy là mình đã chuẩn bị xong các nguyên liệu rồi. Mình cần thêm gia vị là hành tím, hành trăm, một trong những gia vị đặc trưng của người Hà Tĩnh nhé. Bây giờ thì mình sẽ đập trứng gà ra một cái tô. Và sau đấy thì mình sẽ cho lá hẹ đã thái nhỏ vào và trộn đều. Cho thêm gia vị vào luôn để cho nó được thấm hơn. Giờ thì mình sẽ làm món hẹ xào với giá đỗ trước nha. Phi thơm hành tím, sau đấy thì mình sẽ cho lá hẹ vào và xào ở lửa to. Hẹ chín rồi thì mình sẽ cho giá đỗ vào để đảo cùng và nêm nếm gia vị cho vừa ăn nhé.
Tiếp theo thì mình sẽ nấu canh trứng lá hẹ. Mình sẽ phi thơm hành tím cho vàng. Sau đấy thì mình sẽ cho cái lượng nước vừa ăn vào để đun sôi lên. Nêm nếm gia vị vừa ăn. Nước sôi thì mình sẽ cho một quả trứng gà đã đánh tơi vào và khuấy đều cho tới khi trứng chín. Giờ thì mình cho lá hẹ đã cắt vào và sẽ đun sôi thêm 1 phút nữa là bát canh đã chín rồi. Cuối cùng là mình sẽ chiên trứng với lá hẹ nhé. Mình sẽ dùng hành trăm phi thơm vàng. Sau đấy thì mình sẽ cho trứng đã trộn với hẹ vào và rán chín tới nhé. Bạn lưu ý là mình sẽ rán trứng ở lửa vừa để trứng chín đều ở bên trong nhé. Cho sức khỏe, từ người già tới trẻ em và cả phụ nữ mang thai cũng nên bổ sung nha. Nhưng mà nhiều người sẽ thấy là khó ăn vì mùi hăng đặc trưng của lá hẹ. Vậy bạn hãy thử chế biến theo cách của bếp để có thêm gợi ý cho thực đơn cơm nhà giản đơn, gọn lẹ lại rất bổ dưỡng cho cả nhà nhé. Ngoài các cách chế biến trên thì lá hẹ còn có thể nấu cùng với canh mướp, xào với mì tôm, đồ bánh xèo. Ở Hàn Quốc thì còn có món bánh lá hẹ chiên cũng rất là ngon nữa. Cả nhà hãy cùng làm thử nhé. Và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nhé. Đừng quên subscribe Panda Food TV nha.